And thank you for our great master. I will give her a chance to share the lesson with everyone. And this is our great master said that what is your majors in the school? What kind of the subjects that you teach for children? And she said that when she received any task from the school, she tried all of her best to fulfill. And she also had a great progress in her career. Yeah. Anh Trang ơi, em record nha anh Trang. Chị không có cái password để lấy host. Dạ rồi chị. Ok. And she would like to share with everyone that at the moment she has like a dispute in her school with her upper manager. Thank you so much for the knowledge that she received from the course. She has an inner awareness that the root cause of life is coming from herself. And our great master said that yesterday we already learned about formulas to stand above all of the arising problems. So whether she received any lessons from the formulas, or whether she take the formula to apply into her life. Ngày một tuần luôn á chị. Mỗi ngày. And she is aware that fathers managers in her schools and she already aware that the root cause of life is coming from herself, so she come back to share to be aware that everything that coming from her coming to her life, even in the way she at the moment she is working with her management board in her school. It depend on hers and the ways of hers react. And our great master would like to share with her about lesson that is we have to be self evaluation for what's happening. There is a term that we're going to this one we can see the self consideration. This one is
cái từ kiểm thảo bản thân đó anh Trang dùng cái từ gì chỗ này ha anh Trang, dùng consideration được không? Self reflection, okay. Reflection. Our great master would like to share with us about a lesson when we share story with others. So normally, we in order to protect other people from when other people listening to the story that we are sharing, and they have like a not good feeling about the person involved in the story. So we should apply the self-reflection, and when our great masters still young, and in the family he is the youngest one. So normally for buying the small stuff. So he normally is the one who's going to go to buy. And one day, his sister asked him to go to buy some other fish sauces. However, he misunderstands and he buys something else. And at the moment, his sister not very happy and shouted at him. And because when he is still a young boy, he really likes pay much attention on what he is playing. So he not listening very careful about what is the item that he should go to buy. That is the reason why he usually creates a mistake in buying things. And also that forces him to have his sister normally shouted at him. And normally, so for the story, we share with other people so that other people can sympathize with us, can be empathy with us for what already happening. And that is really like a miserable story. And normally going to agree for the feeling of the listener to have to hate the person who already causes the suffering for the person in the story. So if he reflects his life, so he can see that he full of the sufferings, really suffer from he just was a little boy. When he just stay in his mother's womb, so his mother, because of the difficulty that the family faces at that time, so his mother even talk about absorptions himself. However, it is not successful, and even when he is very young, he usually so hungry, and sometimes he cannot stand for his hunger, and he just listening to the sharing from his mother regarding to the situation at the time, because the family is in a really it's really a challenging period of times, and
if we apply the self-reflection on the way how we share the story, so we already accept our karma. Because that is our karma, so we got to accept it. So regarding to the life. So the parents or the brothers or the sister in the family, they love all of the members in the family, and in the family at that situation, so only one brothers of our great master had an opportunity to go to study. So that at that time the life is really like facing with challenges, and also because of the difficulty, so they not be able to afford for paying the school fee. And also our great master at that moment not only to go to buy the things and to write the amount of the money to be a debt. And our great master really persistent on what he's doing. Sometimes he understands it's really hard for him to get the things for the family, but he still keep on persistent in doing that. So until the time that he can buy, he can get the things for the family. So what already happened in the past, when we share the story with others, so it is better for us to apply the self-reflection. So just in case that we are not aware of what's happening to us, it's belonging to our karma, so it's going to continue to create sufferings. So our great master said us at this very moment, when we are aware that the root cause of life is coming from within us, within ourselves. So when he had a self-reflection for what's happening to him in the past, he found that this is such a great blessing for him. So from the time he just was 6 to 7 years old, she already have like an awareness to earn the livings, to earn the livings. And he had a fear of the darkness. However, in order to overcome his fear, he already go into the jungle in the middle of the night. And also he had some very sexual experience, like he hide himself in a corner
and he because of his areas there are a lot of mosquitoes, so he finds himself in a corner and to experience the experiments that the mosquito going to beat him. And you can see that our community already had some work reports on this physical activity, and it belongs to the karma that we are having. And when he was studying at the first grade, so he is not successfully passed the grade 3. So he already he already gets like the punishment from the parents. So he told to his mother, so can you please not interface into his studies as long as at the end of the school year, so he gets the reward for the family. His mother said that each and every year when the school year is finished, so you get the certification of appreciation. And at that time, our great master already studied and bring the certificate of the appreciation to his mothers. So he self-managed his life from that time. So it is such a blessing because he received no controls about his life from that time. And we are very blessed because at the moment we are receiving the philosophy of the root education. So when we are aware that the root cause of life is coming from us, from ourselves, so you can feel that there is inner engines of appreciation and gratitude already activates and cultivates within ourselves when we are talking about this. And Sister Jatwa said that she really grateful for the sharing from our great master as well as all of the precious knowledge that she received from the programs. And she has two sons, and for the youngest son. You know that to put them on at the right time. Why are we waiting? You're delaying everyone. Maybe being late for school. Come now. Even if you don't have socks, come now. Because she checked the story what's happening to share with her children. So he shared the lesson that he have in this situation. So for one son, for they have the two different answers for different lessons and different answers for what's happening to her.
So there is the differentiation here between among the feeling about the oldest son and the youngest son. And it is a blessing when we have the philosophy of the Buddhist education and we're going to apply into the ways we accompany with our children. She said that it is such a great blessing for her to get to know about the BIT organizations and to receive the precious knowledge that our great masters share with us. So our great master shares Sister Thntktav that we just need to just remember what we need to remember because some others asking for us. It's better for us to forget. At the moment, we are continuing these programs and listening to the sharing from brothers, you. And brothers Bùi Văn Trọng would like to say good evening to everyone. He has a great, really big concern when he learned about the knowledge that when we already know and learn about this precious knowledge, and it is ours like to continue to share this precious knowledge to other people. He said that when he joined into learning these courses, great master share with him that for the rich people, if they don't continue to study, so their richness is not going to last long. And if you are a poor person and you do not go to study, so you're going to be even more poor, even poorer and poorer in the future. And there is a saying that we receive from the wise men share with us that is for the rich people which continues their study, so their richness is not going to last for long. And for the poor person, if they do not continue to study, so their poverty going to be even worse and worse. And another sentence, another message that we receive is that the
the abilities of studying is represent for the future. For the future. So there is a saying in Vietnamese that người giàu không học thì giàu không lâu. And it means that for the rich people, if they do not continue their study, so their richness will not last long. And người nghèo không học thì nghèo vô cùng tận. It means that for the poor person, if they do not continue their study, so they're going to even poorer and poorer in the future. And another sentence is that bằng cấp đại diện cho quá khứ, it means that all of your certifications of studies is represent for the past. And for those who have a great ability or intention on studying, that represent for the future. The money is represent for the present, and the ability of study is represent for the future. Meanwhile, the certifications of the study that represent for the past. He also learns about the accumulated karma. In the knowledge that our great master share with us. Good evening. Good evening, brothers Thntktav. Getting into the accumulated karma that he received from the sharing from our great master. Yesterday he received the lesson from our great master regarding to the karma. And also we received a new definition regarding to the way of we going to thinking, the way of our thinking, and the root cause of our life is depending on the accumulated karmas through many lifetimes, and also is depending on the accumulations of the blessings and the merits. And he really highly appreciates for the formulas to stand above all of the arising problems that our great master shared with us yesterday. And he's really happy and really eager to continue to receive for more meaningful lessons in the coming days. And thank you so much for our great master to give him a chance to share the lesson with everyone. Thank you so much.
And to continue the sharing from the participant in the Zoom regarding to the lesson and the knowledge that they receive, we are now listening to the sharing from Sister Vân Anh. And Sister Vân Anh would like to express her appreciation and gratitude to our great Master. First of all, the lesson that we received from our great Master is that we're going to enjoy the learnings in these programs. And then when she has a chance to reconnect it with herself, and she gonna to look deep inside herself. To consider that whether the knowledge already become her inner awareness or not. And she gonna to take the knowledge to apply in her life. And she has enlightenment that when she is happy, so her children are happy too. And she has a son 3 years old, another son is 5 years old, and also she had a daughter. And normally when she study about this knowledge, she studied together with her children. She really feel grateful for her husband because he already create favorable condition for her to continue the study on these programs. Even he not yet joined into the post, but what he's doing right now, she feel really grateful for that. And also he asked also the support from his mother. He also asked the support from his mothers, and in order for her to have the really favorable condition to continue her study. And regarding to the parish and nurturing of the children, so her husband also give her a hand on nurturing her children. Chị At the moment, he feels really touched from within for what her husband doing for her, and she feels a great love from her husband. That he says all of his time and energy and love and care for her. She also joined not only on these courses, but she also joined in the another courses that is the performance and the stylish courses. And the teachers from that courses really give her a great compliment and said that she's really beautiful. And she would like to express her appreciation for the teacher.
And she's thank you so much for our great master. I will share this precious knowledge with everyone in this Zoom. And thanks to this knowledge that she feel that now she already a transformation and on the ways on the ultimate maturity of our human beings. And she really thank you for our great master. I give her a chance to share about her reality and her transformation with everyone. And our great master said us, congratulations for the reality that she had to share with everyone and in the family for a woman. If she can maintain the three inner energies of inner peace, compassion, appreciation, and gratitude, so that is a great blessing for the family. And our great master said that he doesn't have any energy. He doesn't have any energy because if he has energy, so maybe he already lost all of this energy. And it's the master here is that about the inner stage, about inner beings, that is balance. And because when we have the inner stage of inner beings balance, we going to have the inner energy vibrational frequency is super high. And that is the reason why our great master said that he has no energy at all. Because when we have the high inner energies, it's going to be like change into the low inner energy. And our sister Vân An also has realizations on these lessons that it's better for us to be balanced. Phát ra từ trong tâm thì tần số rung động năng lượng siêu cao do tánh và tình nó cản trở lại nên không cần lấy năng lượng từ bên ngoài vào. And for a human being, it is not necessary for us to take the energy from the outside. Rather than we only have the inner energy within us. Tham tưởng và mình suy nghĩ mình đi kia. And because we lost the energies, because of we already create the ideation and the ideation and also the time and the tưởng of the human's nature. Hiểu không cả nhà? Anh chị hiểu bên trong có tâm, có tánh, có tình không? So as we already learned that for human structure, so we have tam, tánh, tịnh, and tam is the genuine truth, and tánh is human nature, and tịnh is human emotion. Còn mình nói một người có năng lượng là ý sao? And when we said that for a person they have a high energy, it means that person is so exciting. Hiểu không? Nên toàn nói toàn không có năng lượng. So that is the reason why our great master said that he has no energy at all because he is maintaining the balance within himself without any like so much excitement. Nhiều khi trạng thái nên đừng có bao giờ ham lấy năng lượng gì của toàn toàn có đâu, đừng có gánh. So please don't even have a thinking that to take the energy from our great master because he doesn't have any energy at all. Biết ơn chị.
Xin mời Phương Võ. Sao lại tìm hiểu sao vậy? So thank you so much for Sister Vân Anh and share the selection with us. And to continue, we're gonna listen to Sister Phương Võ. Qua rồi hôm nay mình chia sẻ cái khác thầy. And our great masters, so what is going on for the ideas that our Sister Phương Võ shared yesterday. Biết ơn thầy lắm đã chuyển giao. Trân trọng biết ơn các ní. Có một cái môi trường học tập là quá tuyệt vời. And Sister Phương Võ would like to express her appreciation and gratitude for the environment and for everyone in the Zoom, and especially for our great master who shared with us the precious knowledge. Tròn vành và rõ chữ để nhận thức đầy đủ về những cái tri thức tuyệt quý này. Chứ không phải một cách trọn vẹn em có nói chuyện tròn vành rõ chữ đâu. Đó là đây rất là rộng rãi. And Sister Phương Võ said that she received the like the full inner awareness from her great master. Em biết đó là chưa được một tháng các bạn. Cái lớp đầu And Sister Phương Võ has just got to know about the BID organization for a month. Không thể không giàu được thầy, còn phải giàu toàn diện. And she already had a feeling she wanted to become a person with the 700 wells. Chắc là phải có quả như ý rồi. Đời này thì không thể không giàu thầy ơi. Ngon gì đó hả? Hôm nay á là em muốn chia sẻ về hai cái thứ nhất em nghĩ đó là cái sự trong And she gonna share with us about the two lessons that she learned from the program. Có lời giải cho suốt cuộc đời của mình. Cái tâm đắc ở đây em chia sẻ về cái tổng nghiệp. Tổng nghiệp thì And she would like to tổng nghiệp của chúng ta, tổng she nghiệp would của like to em, share with us about the applicator. This one is the inside. Okay. xịn sò lắm So we already have the agreements. quên đi cái nhân sinh, quên đi cái sự dính mắc This và one không is có the sự can thiệp lesson. tư duy ý thức ở đây, cứ học làm theo tin tưởng, học như vậy, hưởng thụ học tập để mình gọi cái tổng nghiệp, mình khơi dậy cái So getting into the insight that she received, so she really highly appreciates for the knowledge that got into the accumulated karma. nơi xứ người ở này thì em thấy cái sự mà làm chủ cuộc đời nó thực sự rất là quan trọng. Nhưng ở đây á, em cảm thấy em rất mong muốn được làm And chủ then về we have the sự khỏe, làm chủ các mối quan hệ, làm chủ chính and it is very important for us to be able to master our own life. We have the enlightenment, insights, do cái sự nghi vấn đó, và khi mà mình quên đi cái nhân sinh, cái muốn mình là ai và mình cứ học và quên đi cái ý thức và quên đi luôn cái sự phân tích của tư duy, thì đúng mình khơi dậy cái tổng nghiệp và có nhiều cái ứng dụng trong cuộc sống mà nó hiện thực luôn đó là chia sẻ của em khi mà hồi hôm qua học về cái tổng nghiệp. Mình được lựa chọn cái tổng nghiệp như mình mong muốn để làm chủ cuộc đời thì không thể không giàu được thầy. Thầy ơi, đúng là phải giàu tài nguyện nữa đó thầy. Còn cái sự ngộ ra thì ở đây đối với em là đúng nghĩa là nó có lời giải cho suốt cuộc đời của em. And she would like to share with us about an enlightenment that is, we already have an answer for what we're questioning. Sau khủng hoảng kinh tế, And at the moment, our sister Phương Võ is living in America. không đủ phước đức để mình giữ được cái doanh nghiệp riêng cho chính bản And thân. when the COVID pandemic occurs, so it is very challenging for the person to maintain the business, and there is also the resentment that happens. Rồi mình cứ nghĩ là mình hiểu được, nhưng mà thật sự không, mình oán trách không. And it is very common for us to have the resentment not only for the people. Mong muốn mở ra những cái nhân duyên mới trên cái xứ người này, trên cái đất nước mà mình đã chọn là đất nước thứ hai. And she would like to open up a new chapter in her life with her people in her second homeland, that is America. Quá nhiều cái bộ mặt này thầy. Rồi mình cứ nghĩ là mình hiểu hết cuộc đời, mình hiểu câu chuyện của mình, nhưng mà thật sự không. Khi mà thầy nói tới đâu thì chạm
and she has a realization that she already like understand about her life, about her story. However, when listening to the sharing from our great master, so she said that, oh, there are much more to understand about life. Mà mình cứ nghĩ là mình hiểu được, thực sự cuộc đời khán giả không quan trọng khi nào mình And the great lesson that she learned from the program is that the life is short, or whether life either short or long is not the matter. The matter is that when you got the enlightenment in your life. đúng là từ đón nhận cơ thể mình giống như được vỗ về xoay chuyển sự rất sạch. Và thầy có tin không? And also when she learned about the formula to stand above the arising problems, especially for the first step that we want to embrace, to know and to embrace what's happening to Earth. It is really important. Tại thì cái người mà nhân mạch kết nối với em vô cái lớp này là em gái của em. And also like to express her appreciation and gratitude to her sister. And sau đó cũng quyết định theo em và đồng hành cho ra trò she had just know about the organization for our moms, but she had a dedication to study hard, to study in this wonderful journey, and to learn about the way how our great master share about this lesson knowledge with everyone. And she got to take this lesson knowledge with her and share with others. And our great master said that this is for the first time he ever heard a person tell that he shared with like clear words and clear sounds. Nên mà cứ thầy nói cái đâu là giống như những cái bộ mặt lớp mặt nạ của mình nó rơi xuống và khi and she shared that when listening to the lesson that our great master sharing, it's just like have her to remove all of the face mask that she is wearing. Rồi sau đó có tham tri thức, có bay 24 giờ với cô Trang Nhung. And she also had the opportunity to learn from our teachers, Yang Nhật An, as well as to sharing 24 hours of the understanding the three reference system with our teacher, Dr. Trang Nhung. Thấu suốt được nội nhân sinh. Hello, teacher. Good evening, teachers. We are happy to have you. Thank you so much for your presence. Yeah, thank you so much. How have you been? Kiểu này chắc ngày xưa cô em lắm. Yes, cô em I am great. Quá, Thank you. khoái rồi. Nhìn cái tạng này là ăn hiếp cô em. Đúng không? Thấy tạng này là ăn hiếp cô em. Đúng không? And she said that her sister is at the moment learning K36, and she really good when she learning the programs. Biết ơn thầy lắm đó thầy. And thank you so much for our great master, she said. Biết ơn 8 giờ rồi cả nhà. Hello, anh Trang. Long time no see. Dạ, em chào cô. Lâu quá không gặp. Dạ, chị Trang. Hẹn rồi. Em Trang thì Hẹn chia mày. tay đúng không? Trang ơi, em đánh giá các bạn của mình xuyên suốt trong lộ trình mình chia sẻ 21, 28 này. Con nói chuyện con chưa không? Lâu quá Dạ, không gặp có. con này. Mấy ngày nay em giơ Trang tay. bữa giờ cũng thỉnh thoảng cũng vào Thầy lại không có Zoom cơ em hội chia gọi sẻ con á. buổi sáng. Yeah. But not often because I'm busy with mental sick. We wanted to listen to the sharing from one of the youngest members in the Zoom. Hay quá con trai. Rồi, phát biểu ơi, hay là có câu hỏi gì đây? Ngày xưa thắc mắc nhiều chuyện lắm à. Bây giờ đâu? Trưởng thành. Sorry, are you talking to me? I am doing translation. Đầu tiên chào cả nhà. So you can listen to the
nhà như vậy. K36 and 11, and also you listening to the translation of the knowledge. Yeah. Con xin Yes. nói lại đó là Hello. lúc mà thầy Hello. bảo là có một căn phòng tối thì mình phải thêm ánh sáng vào thì ánh sáng được. And at the moment we are listening to our dear son, he like is just a little voice, and he's sharing with us about the principle of light. That is the great lesson that he learns. Có nghĩa là cảm thụ được bóng tối đẹp đúng không? Thì bác con cũng có bảo là khi mà buổi sáng là nếu mà nướng chan cho ba con xem á thì em con định vẽ Yeah. là một cái bong bóng con màu đen, thì đó là con bảo là vì sao bảo má con là mình vẽ sao nó Cung xấu cầu. bóng màu đen mình xấu quá, nhưng mà má con bảo là bóng màu đen xấu, nhưng nó là khi nhưng là các bong bóng á là thêm được nhiều kỹ năng tinh tiến hay là gì về bên trong thì nó sẽ đi, nên là con lúc con bài học là con phải bóng tối là xấu, mà khi mà con có đến mình thì khi mà tô màu mình trang trí lên cho nó đẹp hơn thì bóng tối sẽ trở nên sáng hơn. Ví dụ là trong bóng And our son is sharing with us a really special lesson regarding to the darkness. He said that normally when we are talking about darkness, we see that the darkness is like not beautiful. But he said that if we decorate the darkness, it also can become beautiful. Có một chút bóng tối nó cũng làm cho cuộc đời tụi con nó thi vị, nó tốt. So our great mentor said that for the generations of our like youngest generation at the moment, even if we just have a little bit part of the darkness, it is okay. But because of the generations of our great master, because we have so much sufferings. Còn sống trong ánh sáng thì And con có thể hưởng thụ tạm if thời we are living in the light, cái cảm giác so đó. we enjoy the light, but if there is a little bit of the darkness, so we enjoy also the beauty of the Thế darkness. hệ của các con á là thế Because hệ the con sống trong generation cuộc sống hàng ngày có nghĩa là is now living in the light. đàng hoàng. So every day we live in a great condition, and we go to school and to study. Được chưa? Nên con trân trọng cái con luôn luôn có ánh sáng. Nên lâu lâu con thấy có bóng tối, con không thấy vấn đề gì. And because of you say in the light, so for just some time the darkness appear, so you still be able to accept and embrace. Được cái mùa xuân nó ấm áp làm sao? And it's just like our great master shared with us that because of the beauty of the winter, because of the cold of the winter, that we really highly appreciate for the warmth of the spring. Con thưởng thức được bó hoa đẹp rồi này kia cũng phải And có we chút got ánh to sáng thì con mới enjoy thưởng the thức beauty cho of tốt. the flowers. Pháo hoa là bóng đó. kiểu như là tối ánh sáng nhiều đó là kiểu như là nó quá là chán, con muốn là có cái gì đó mới làm hơn với con. Con được quyền trải nghiệm, con được quyền thử thách. Our great master said that you have the right to experience all our things in your life. Tối bỏ trong đó luôn, được không? But please don't yes. Thì con đâu có biết rằng nếu mà đèn đường mà tối hết thì nguy hiểm cho cái người đi lại trong giao thông rất lớn không? Nên là mỗi đèn giao thông được Great mở lên. master share with our dear son that regarding to like the traffic light, if we turn off all the traffic lights, so how is be able for the
the participants đó là được. on the road to ensure the security for them. Bóng tối cỡ nào thầy cũng ủng hộ, tại vì đó là sự Okay, so if you love the darkness, it's alright. được không? But just be aware also about the light. Nói được cái mình bye bye nhau em. So if that's alright, our dear son. Ok nghe con. Dạ. Bye bye con trai. So bye bye, our dear son. Hỏi như câu hỏi như 8 giờ 7 phút ở cả nhà. And at the moment that is 8:07. Chúng ta sao hả? So we're gonna do ending about the sharing of the lesson today. Để chúng ta nghe một nhạc nhẹ. And we're gonna have a short break listening to some of the song before we continue the main lesson today. So our great master would like to invite everyone to listen to the song that is the calligraphy from our heart, and that is created by our great master Thntktav. So I will get some for you. Bài hay lắm cả nhà. Chúng ta cùng đọc Tuấn nghe nhé. Thầy sẽ giúp hai bên giúp em luôn thầy. Hai bên giúp em luôn thầy. Xe hả? Chưa xe được, đâu biết xe. Pháp từ tâm đàn tỏa niềm vui, tinh thần dân tộc ôn việt lưu truyền, từ pháp kết nối lòng người đoàn viên, từ pháp tự không tình yêu bền bỉ. Trên dây gió nét chiếu chân phương, thư pháp này không chỉ là trường mà nó cũng biết là đời sống mỗi là một tâm nguyện mỗi người dân lòng người là
Thời điểm đó mình xác lập kỷ lục của Việt Nam mà trong vòng 7 ngày 7 đêm á, mình không biết thư pháp mình viết á. At the moment, I'd like to invite everyone to send a lot of prayers and vows and flowers to our beautiful teacher Anja. She got to translate the precious knowledge of the new content of this evening session. Yeah. Bài nữa nghe thích lắm. Dạ, trân trọng kính chào cả nhà. Dạ. Tại vì tổ chức This is the circumstances where this song came out was at the World Record hit rotation, có trên YouTube and cả nhà. and at that time I was very emotionally touched when the song came out. We don't need to know so much about music, theory of music, but we can enjoy these songs as well. Please allow me to continue the lesson today. Today is a day. Today the content will be very special. After we understanding the root cause formula of life is our mental image, and cấu trúc con người is công đức phước đức. Today we look into the common sense, and the name is, and the topic's names is the triangle of reality. Xin giao lưu với các anh chị một cái khái niệm trước khi toàn vẽ cái tam giác hiện thực này.
Please allow me to share with you the concept. The concept named material manifestation. Xin phép bước ra cái Toàn hỏi vợ Toàn cái này. Please allow me to work out the Zoom. Just want to ask my wife a questions. Biểu hiện vật chất. Okay. Material manifestation is. Biểu hiện vật chất. Material manifestation Biểu hiện vật chất. Material manifestation. Nếu mà Toàn nói như thế này thì các If chị I said có thể thấu hiểu được không? that Đó là something like this, can you understand? That is khác với biểu hiện vật chất của the chị. material manifestation of gold is different from the material manifestation of Biểu lead. hiện vật chất của người thành công The material manifestations of a successful people is different from the material manifestation of a failure. khác với biểu hiện vật Material chất của người manifestation bệnh tật. of the sick person is different from the material manifestation of the healthy person. Dù nó không rõ biểu hiện, nó không rõ ra tất cả những So mà chúng ta although biết được it's not là biểu hiện vật chất very của con người clear, chúng ta khác we nhau. understand Các loại vật that khác nhau, có biểu hiện the vật chất khác material nhau. manifestations of Các chị có thể hiểu everything, điều này. of all things are Thì đặt different. ra câu hỏi là So we raise the questions here. có sự khác biệt trong biểu Why hiện vật chất there của vạn are vật. differences Tại sao có sự in the khác biệt material trong biểu hiện vật chất manifestations of all things? của Why con người? there are different manifestations of human being? Thì các nhà khoa học họ mới cho chúng ta cái khái niệm Scientists mọi vật will chất give us trên a thế gian này, definition. mọi vật chất trên thế gian này cả nhà, All material in this world, mọi vật chất trên thế gian all này material in this world đều chứa bên trong một nguồn năng lượng gì đó. contained inside Các anh chị đồng thuận với Toàn kiến thức khoa học này chúng ta biết đúng không ạ? an energy Cả source. nhà, đó là mọi vật chất trên thế gian này Material, all material in this world contained inside chúng ta đơn giản để biết không cả nhà? certain energy source. Nhờ các anh chị xác nhận cái Toàn giao lưu sâu hơn đó mà. Okay, please confirm this so I can continue Mọi vật chất trên thế gian sharing này đều có một nguồn năng in lượng more nào đó detail. và đều có Oops, cấu trúc thông tin sorry. bên trong như thế nào đó mới quyết định nguồn năng lượng đó. Vừa nói vừa viết, cái nói viết theo thầy luôn cả nhà. Sorry. Material. Đều có cấu trúc thông tin bên trong như thế Okay. nào đó và nó biểu hiện được nguồn năng lượng như vậy. So all materials have the information structure inside information structure. Theo các anh chị Therefore, it shall emit dù không thấy outside vật chất đó, the biểu hiện material bên ngoài, manifestation. người ta có dùng những cái thiết bị để đo thì người ta có cảm thụ được. So Có cảm we thụ see được that people using the radar to đó là measure vật chất gì không cả nhà, nếu mình ta đo được năng lượng của nó, to measure the energy. đo được năng lượng nên ta mới biết So được kim loại people gì ở can trong đó. measure energies of Vạn all vật nó đều phát ra stuff. một nguồn năng lượng nào đó. So they Và nó know. quyết định biểu hiện vật chất của. So all things emit outside a certain energy, Và khi and nghiên cứu it's sâu hơn decide thì ta phát the hiện ra material mỗi manifestation vật of đều that có thing. cấu trúc thông tin bên trong khác nhau. And scientists also found out that everything have the Tại internal sao vạn vật nó có biểu hiện vật chất khác information, nhau? internal structures differently. Các chuyên gia cho chúng ta một nhận thức. So Đó experts là do gave nó us chứa nguồn năng lượng khác nhau và an awareness that everything have nếu Toàn nói như thế này thì các anh chị thấy different hợp lý hay không energy nha? inside and different Vàng information có biểu hiện vật inside. chất khác chị. For example, I said Bởi vì gold do have material năng lượng của vàng khác với manifestations năng lượng của different chị. from lead do because cấu trúc thông tin bên
gold energies is different from lead energies. And because the information structures inside of gold is different from the information structures inside of lead. Cả nhà. Vậy thì nếu mình nói Hence, một người khỏe if mạnh we và said, một người if bệnh we mentioned a healthy các person chị có khẳng định được compared người khỏe to mạnh với người a bệnh sick tật, person, các chị khẳng định được là biểu hiện vật chất khác nhau không cả nhà? it's clearly that their material manifestations are totally Biểu hiện vật different. chất khác nhau. So their material manifestations Các chị có are cảm nhận được nguồn năng different. lượng của người bệnh So tật we can và năng lượng feel của người khỏe the mạnh khác nhau energies không? of the sick person is different from the energies of the healthy Khác person, nhau. of a Vậy thì healthy điều đó chứng person. tỏ rằng là thông tin bên trong của người That means that người bệnh the tật chứa đựng inner thông tin khác với thông information, tin bên trong the của người information inside of a khỏe mạnh. healthy person is different from the information inside of Một the người hạnh sick, phúc a sick person. với một người an vui, A hạnh phúc joyful với person một người đau khổ compared thì theo to các chị có khác a nhau với biểu suffering hiện vật chất person, không? do you think they are different from in material Năng manifestation? lượng của người an vui Yes, they're với năng lượng different, của người đau right? khổ theo các The chị khác nhau. energies inside of the joyful person is Có. different from the energy inside Thông tin của người an of vui a suffering person. bên trong chắc chắn sẽ chứa đựng Similarly, khác với thông tin của information người inside of a người đau khổ. healthy of a joyful person is Chúng ta different nắm tới from đây. Cả nhà, the information inside of các chị a nắm tới đây suffering được không? person. Okay. Do you understand Các it? chị nắm tới đây được thì toàn mừng quá. I'll be very Bắt đầu happy Toàn mới if có câu you can nhờ grasp về hỗ this. trợ các anh chị nào. Đó là Okay, let's chị thì dig deeper. chị và Lead vàng khác nhau and về biểu hiện gold vật chất. are different Năng lượng from cũng khác. in material Và thông tin cũng khác manifestations. nhau. They are different in energies and they are different in Thì information. tôi có làm được hay không? So now, if I want to alter the Tôi muốn biến trì thành vàng. Thì alter tôi có làm được lead hay không? to gold, can I do it? Can I change the material manifestation of lead to Và resemble khoa học đã chứng minh được that cả of nhà. gold? And scientists chứng has minh được. proven this. Scientists had Và qua thời proven gian this. thì Over time, thông qua việc thay đổi thông tin bên trong, cấu trúc over bên time, trong by của chị, changing, thì by cuối cùng chị đã altering biến được thành vàng. the Và information lúc đó năng lượng của chị structures đã đổi thành năng lượng inside của of vàng và vật chất lead đã is turned into gold. và các giới khoa học And đã công bố là the vạn vật trên science thế gian or này có thể science in a science vạn field, vật trên thế gian they này có have thể thay đổi cho nhau. concluded that Nên là từ all các things, nghiên cứu, everything người ta can mới be làm gì ạ? transformed into something else. Người ta biến nước mặn thành So, có thể nước ngọt uống. previously, people have turned salt water Người ta into biến drinking gì water. chất này thành chất kia. They have transformed certain Thông qua các phản ứng hóa material học into hoặc là thông qua different sự thay đổi kind cấu of trúc. material through the interaction, the molecular Cho ra một kết luận interaction. là vạn vật có thay đổi cho nhau được. And hence, they concluded Vậy thì that vấn đề everything nhân sinh thì chúng ta lại can be transformed into something else. lại tư duy nó khác đi một chút. So in this case, Thì we're muốn thinking a little bit different, Chị thành vàng differently. thì biến được rồi đó. Lead Và can trong turn việc into sinh quan, gold, thì một người but khỏe in mạnh với một người bệnh tật humanity, thì in sao human đây? point of view, how can we Thì turn các cao nhân chỉ a điểm cho chúng ta sick person into a healthy Nếu person? And người bất ổn sức science, khỏe the experts thay đổi have thông tin bên shown trong us như người that khỏe mạnh if a sick thì năng person lượng họ sẽ change đổi và their vật chất họ sẽ đổi. information, the Và họ internal cho ra chúng ta một information kết luận đối với vấn đề nhân and sinh the energy có thể inside thay of đổi them, giống then như cái vấn đề của their T-virus. material manifestation could be transformed. Vậy thì người thành công
So a successful person and a failure person has different material manifestation, have different energies and different internal information. If a failure person change their internal information into successful person, is it possibly that they can transform as well? So a person who always resent, who always a resentment person, can they change their internal information to transform into a grateful person? So how about an angry person? Could they be able to transform into a tolerant person? Possible, right? With the condition that they know what exactly is the internal information inside of them. So, at this moment, please write down. Please write down. Please write down. Information inside of us. Information inside of us. The information inside of us, or the internal information within us. The internal information within us is what we know, is what we know, what we believe, what we believe, what we understand. Information within us is what we know, what we believe, what we understand. Information within us is what we know, what we believe, and what we understand. The information within us is what we know, what we believe, and what we understand. Let's continue the definition. What we know, what we know, what we believe, what we understand. What we know, what we understand, believe, sorry. What we believe, what we understand, represent the information within us. Represent the information within us and the reality of our lives. The information within us is what we know, what we believe, and what we understand. What we know, what we believe, and what we understand represent the information within us and the reality of our lives. That's the second part of the definition. Please allow me to read the definition again. The information within us is what we know, what we believe, what we understand. What we know, what we believe, and what we understand represent the information within us and the reality of our lives.
Các anh chị ghi tới đây chưa? Right. Have you finished writing down the definition? Tới đây chưa cả nhà? Have you finished? Rồi, được. Phối hợp với ba thì được ngồi ở đây. Còn không phối He's hợp telling ba his thì kid to cooperate if he wants to continue sitting there with him. Ba thì được ngồi ở đây. Otherwise, he's gonna return him back to his mother. Rồi, các anh chị ghi giúp Toàn. Khi chúng ta nhắc đến điều gì? So when we Khi chúng ta nhắc đến điều gì? mention anything, when we mention anything, Khi chúng ta nhắc đến when điều we gì? mention anything, Chúng ta biết như thế nào về chúng? how we know it, Chúng ta tin như thế how nào về we chúng? believe it, Và hiểu như thế and nào how về we chúng? comprehend, how we understand it. Khi chúng ta nhắc đến điều gì? When we mention anything, Chúng ta biết như thế nào về chúng? how we know Tin it, như thế nào về chúng? how we believe it, Hiểu như thế nào and về how chúng? we understand it Là đại diện cho represent thông tin the trong con người chúng ta information về chúng. within us about it. Là đại diện cho hiện thực của And chúng the ta. realities of our lives about it. Con xin phép Toàn đọc lại. Please allow me to repeat. Khi nhắc đến điều gì? When we mention anything, Con nói đi. Khi nhắc đến điều gì? Khi nhắc đến điều gì? when we mention anything, Chúng ta biết how như we thế nào know về chúng? it, Tin how we believe it, và hiểu and how như we thế nào về chúng? comprehend it. Oh, sorry, how we Là đại understand diện it. cho thông tin trong con người chúng ta về. Represent the information within us about it. Là đại diện cho hiện thực về chúng. And the realities of our lives about it. Hiện thực về chúng của chúng ta. The realities of our lives about it. Bạn đọc lại các chị. Right. I'll Nhắc đến repeat. điều gì? When we mention Chúng ta biết như thế anything, nào về chúng? how we know it, Tin như thế how nào we về chúng? believe it, Hiểu như thế how we nào về chúng? understand it, Là đại diện cho represent thông the tin trong con người information chúng within us about it. And the reality of our ta. lives Hiện thực về chúng của about chúng it. ta. Reality. Hiểu đúng không? He's asking if his kids understand what he's saying. Hiểu không? Hiểu không? Oh, she Hiểu. smiled. Rồi, con đọc So lại cute. ba ý này một cái và chúng ta qua ý mới. Okay, please allow me to repeat all of the definitions. So, information within us Là những gì is chúng ta what biết, we know, là những gì what we chúng ta tin, believe, là những gì what chúng we ta hiểu. understand, Những gì chúng ta biết, what we know, những gì chúng what ta we tin, believe, những gì chúng ta what hiểu. we understand, Là đại diện cho represent thông the tin trong con người chúng ta. information within us Là đại diện cho hiện thực cuộc and sống the của chúng ta. reality of our lives. Khi nhắc đến điều gì, When we mention anything, chúng ta biết như how thế we nào know về chúng, it, tin như thế how nào we về chúng, believe it, hiểu như thế and nào how về we understand it. chúng. Là đại diện cho thông tin Represent the trong con người chúng ta information within us about it về chúng. Là đại and diện the cho hiện reality thực về of chúng của our chúng ta. lives about it. Được, hiểu chưa? Okay, you get it to Hiểu here? à? Hiểu được à? Understand? Hiểu vậy là được à? That's good. Hiểu như vậy là được. Rồi. Ví như chúng ta nhắc đến hạnh phúc. Các chị ghi Right. ý thứ tư giúp Toàn. Okay, please Giúp đỡ ba write viết down hạnh phúc lên đây nè.
the fourth part. Cùng với ba The viết từ hạnh fourth phúc nha. part. Đấy, đứng lên viết lần đầu tiên viết chữ cùng với ba viết từ hạnh phúc nha. Cầm vô. Đúng rồi. Đúng, say này lại nè, đúng viết He is guiding his kid to write on the paper. Đúng rồi. Đúng, lần đầu tiên biết viết chữ. Nhớ sau này là viết từ hạnh phúc nha con. Đó. So he told his kids that this is the first time write down word. So when he know how to write, he should know this word already. Lần đầu tiên viết chữ, viết từ hạnh phúc luôn. So the first time in life writing, and he already written down happiness, the word happiness. So let's write down happiness. When we mentioned happiness, Chúng ta biết như thế nào về hạnh phúc? how we know about happiness, Tin như thế nào về hạnh phúc? how we believe in happiness. Ví như nhắc đến hạnh phúc, When we mention happiness, chúng ta biết như thế nào về hạnh phúc? how we know Tin như thế nào về hạnh phúc? about happiness, how we believe in happiness, how we understand happiness. Cái khác là đại diện cho thông tin trong Represent the information within us về hạnh phúc. about happiness. Về hạnh phúc. Hạnh phúc, đúng rồi, hạnh phúc ha. Là đại diện cho thông tin trong con người chúng ta về hạnh phúc, là đại diện cho hiện thực hạnh phúc của chúng ta. And the realities of our lives, Ngồi ở đây chơi. and the realities of our happiness. Thì di chuyển ra ngoài chơi với mẹ. He told his kid to cooperate, otherwise he would send him to his mother. Rồi, ví như nhắc đến hạnh phúc. So, for example, when we mention happiness, how we know about happiness, how we believe in happiness, Hiểu như thế nào về hạnh how phúc? we understand happiness, Đại diện cho thông tin represent trong the con người chúng ta về information within us hạnh phúc. about happiness Là đại diện and cho the hiện realities thực hạnh phúc of của chúng ta. our happiness. Được. Là đại diện cho hiện thực của hạnh phúc của chúng ta. Được chưa? Represent the reality of our happiness. Nước ha. He's feeding his kids water. Bà uống hả? Cảm ơn con. Biết ơn con. Rồi, để đây mình chút xíu uống nữa, mình lấy nữa ha. Rồi. Rồi. Ví như nhắc đến For example, when we mention health, viết từ sức khỏe vô nè. okay, let's write down the word health. Đây. Phối hợp viết từ sức khỏe. He's guiding his kid to write down the word health. Thay cái bút nó có chiều cạnh mới viết được. Ví như nhắc đến sức khỏe. Ví như nhắc đến sức khỏe. Đó. When we mentioned health, Vô lên. Bây giờ đây, được rồi. that's so cute. That's unbelievable cute. Ví như nhắc đến sức khỏe. When we mention health, Đây. Rồi, nhiều chữ đây thôi, phối hợp chút xíu. Ngồi chơi chút mới viết nữa. Ví như keep nhắc telling đến his sức kid khỏe, to cooperate. chúng ta biết như thế nào về When sức we khỏe. mention health, how we know about health? Con phối hợp mới ngồi ở đây, không coi là gà mẹ. Đâu có chuyện đó ở đây, ba đang nói chuyện với các cô chú bác mà. Ví như nhắc đến sức khỏe. When we mention health, Chúng ta biết như thế nào về sức khỏe. how we know about health, Tin như thế nào về sức khỏe. how we believe in health, Hiểu như thế nào về sức khỏe. how we understand health, Là đại diện cho thông tin trong con người represent chúng the ta. information within us about health.
về sức khỏe, là đại diện cho and the reality of our health. Tự nhiên như chào cả nhà nè, con nói con chào cả. He has another kid named Yin, Để vào and he told him to say hello to bạn everyone, chào cả nhà. to greet everyone. Con chào cả nhà. He's guiding Con chào her cả nhà. to greeting everyone Chào cả nhà. in the Zoom. Dạ. Này. Không có em bỏ xuống đó. Rồi, các chị ghi được chưa cả nhà? Bữa nay hơi thư Okay. thái chút xíu nội dung. Have you written it down yet? Để các con Today we take it easy. ha. Ngồi lên đùi ba nè. He left both the kids sitting on his lap. So when we mention health, how we believe about health, how we Về sức khỏe, know about health, how we believe in health, and how we understand health represent the information within us about health and the reality of our health. ví như chúng ta nhắc đến For example, when we mention hôn nhân, marriage. I see it change color. đâu ta viết là con ý viết thì con xin chứ đâu có la cái gì. Ví như nhắc đến hôn nhân, When we mentioned chúng marriage, ta biết như thế nào về, how we know about marriage, tin như thế nào về how we believe in hôn marriage, nhân, và hiểu như thế nào về and how we understand marriage là đại diện cho thông tin trong con represent người the chúng ta. Rồi, information within us about con muốn marriage. viết nữa nhưng mà chắc con đi quá ha, ra ngoài chơi đi. Con chào cả nhà. So he's calling the mother to Muốn viết rồi nhưng ba take the kids away quan trọng rồi. because he needs to focus. Is going to the important part of the lesson. Bye bye bạn. Có họp tốt lắm rồi đó. So he's just sending his kids away Có họp rồi đó. and compliment that they start knowing how to cooperate with him. Chúng ta biết như thế nào về So when we mentioned marriage, tin như thế nào về how we know about marriage, how we believe in hiểu như thế marriage, nào về and how we understand marriage là đại diện cho thông tin represent the trong con người chúng ta information về, within us about marriage là đại diện cho and the reality of our marriage. được không cả nhà? Is that okay, everyone? Ví như chúng ta nhắc đến tài chính, When we mentioned finance, chúng ta biết như thế nào về tài chính, how do we know about tin như thế nào về finance, tài chính, how we believe in hiểu finance, như thế nào về and how we understand finance là đại diện cho thông tin represent trong the con người chúng ta về information within us about tài chính. finance. Chúng ta biết như thế nào về tài chính, What we know about finance, how we believe in finance, and how we comprehend finance represent the information within us about finance and the reality of our finance. ví như chúng ta nhắc đến an vui, So when we ví như mention chúng ta nhắc đến an vui, joy, inner peace, chúng ta biết như thế nào về an vui, how we understand or how we know about tin như thế inner nào về peace, an vui, how we believe hiểu in như thế inner nào về an peace, vui, how we understand inner peace represent the information within us là đại about diện cho inner hiện peace thực an vui của chúng ta. and the reality of our inner peace. Ví như chúng ta nhắc đến sắc đẹp, When we mentioned about chúng ta biết như thế nào về sắc đẹp, never mind. Sorry nha, Trang không có tin ghi như giống thế phải. nào về sắc đẹp, Lỡ ơi. hiểu
So when we mentioned about beauty, là đại diện cho thông tin trong con người chúng ta. how we know about beauty, how we believe in beauty, how we understand beauty, represent the information within us about beauty and represent and the reality of our beauty. Nếu như chúng ta nhắc đến giáo dục con cái, When we mentioned children's education, chúng ta biết như thế nào về how giáo we dục know con cái? about children Như education, thế nào về giáo dục con cái? Hiểu như thế nào về how we believe in giáo dục con cái? education, children education, how we understand children education, represent the information within us about children's education and the reality of our children's education. Nếu như chúng ta nhắc đến When we mention investment, nếu như chúng ta nhắc đến đầu when we mentioned investment, chúng ta biết như thế nào về how we know about investment, tin như thế nào how về we believe in investment, là đại diện cho thông tin represent trong how con người we chúng ta về understand investment, represent the information within us about investment and the reality of our investment. chúng ta nắm bắt kịp không cả nhà? Can you grasp it until here? Cả nhà, chúng ta nắm bắt kịp ha. We understand this until here, yeah? Up till here, Và yeah? bắt đầu vô một giây phút quan trọng hơn nè các anh chị. Going to the important Tại vì các anh chị point, nhìn vô đây là important triển khai part. ý ra được liền á. Nên toàn đọc hơi nhanh. Còn nếu các anh chị cần toàn đọc Sorry. lại thì toàn đọc Em được. cười vì em thấy cái tin nhắn của chị Quyền ở bên trong Zoom của thầy. Toàn thấy các anh chị ghi được hạnh phúc chậm rồi nè. Sức khỏe, hôn nhân và tài chính rồi. Rồi an vui, sắc đẹp. Con giáo Okay, dục con so cái, we đầu talk tư thì about ghi vô thôi, happiness, rồi từ là xong. inner peace, health, beauty, marriage, children's education, finance, investment. They are similar, so I'll speed up. Tại vì cái này quan trọng lắm. Nó quan trọng. And go to the Nãy important giờ nghe part. xong bắt đầu hiểu Okay. ha. So you start to understand, right? Dạ. Được ha các anh chị. Cần đọc lại nha. Okay, let me Từ đầu repeat. tới cuối. Một lần. Repeat from the beginning Thông tin until trong the con người end. chúng ta The information within us là những gì is chúng what ta- we know, chúng ta biết, là những gì chúng ta what we believe, tin, là những gì chúng what ta we hiểu, understand, những gì chúng ta biết, what we know, những gì chúng ta tin, what we believe, những gì chúng ta what we understand, là đại diện cho thông tin trong con represent người the chúng information within ta, us là đại diện and cho hiện thực cuộc the sống của reality chúng ta. of our lives. Khi nhắc đến điều gì, When we mention chúng ta biết như thế anything, nào về chúng, how we know about it, tin như thế nào how về, we believe in it, về chúng, and how we hiểu như thế nào understand it, về chúng, represent the information là đại diện within cho us thông tin about trong it con người chúng ta and về, the reality of our lives về chúng, about it, là đại diện hiện thực về chúng của chúng ta. represent Ví the dụ chúng ta nhắc đến hạnh phúc, when we mention chúng ta biết như thế happiness, nào về hạnh phúc, how we know happiness, tin như thế nào how về we hạnh believe phúc, in happiness, hiểu như thế and nào how về we hạnh phúc, understand happiness, là đại diện cho thông represent tin the trong con người information chúng ta within về us about hạnh phúc, happiness là đại diện and the cho reality hiện thực of hạnh our phúc của chúng ta. happiness. Ví dụ chúng ta nhắc When đến sức we khỏe, mention health, chúng ta biết như thế nào về sức how we khỏe, know about health, tin như thế nào how về sức we khỏe, believe in health, how we understand health, là đại diện cho represent the thông tin trong con người information chúng ta within về us about sức khỏe, health là đại diện and the cho reality hiện thực of sức khỏe our của chúng ta. health. Ví dụ chúng ta When nhắc we đến hôn nhân, mention chúng marriage, ta biết như thế nào về hôn nhân, how we know about marriage, how we believe in marriage, how we understand marriage, represent the information within us about marriage là đại diện and the cho reality hiện of thực hôn our nhân của marriage. chúng ta. Ví dụ chúng ta When nhắc we đến tài chính, mention chúng ta biết finance, như thế nào về how we know about tài chính, finance, tin như how thế we nào believe về in finance, tài chính, and how we understand finance,
represent the information within us about finance and the reality of our finance. When we mentioned inner peace, how do we know about inner peace, how we believe in inner peace, and how we understand inner peace, represent the information within us about inner peace and the reality of our inner peace. When we mentioned beauty, how we know about beauty, how we believe in beauty, and how we understand beauty, represent the information within us about beauty and the reality of our beauty. When we mentioned children's education, how we know about children's education, how we believe in children's education, and how we understand children's education, represent the information within us about children's education and the reality of our children's education. When we mentioned investment, how we know about investment, how we believe in investment, and how we understand investment, represent the information within us about investment and the reality of our investment. Is that okay, everyone? You managed to catch up with me. Right, help me to write down. Okay. You have not catching up? That's... If you haven't managed to hear what I said, oh, what is it? Okay, so let's continue. Okay, let's renew the page. Okay. The information within us. Okay, so we continue to expand in the new direction. Okay, the information within us is what we know. Is what we know, what we believe, what we understand. Okay, this is the new part, not repeating the previous part. Okay. What we know, what we believe, what we comprehend, what we understand, what we know, what we believe, what we comprehend, represent the information within us. No, sorry. What we know, what we believe, what we understand. Okay, we reach it to here. In other words, the source concept. In other words, the thought concepts. The information within us is what we know, what we believe, what we understand. What we know, what we believe, what we understand. In other words, is the thought concept. In other words, the source concept. In other words, is the source concept. In other words, is it a source concept representing the information within us? Represent the information within us and the realities of our life. Or in other words, it is the source concept representing the information within us and the reality of our lives.
đại diện cho thông tin trong con người chúng ta, represent the information within us hiện thực cuộc and sống the của chúng ta. reality of our lives. Số nhiều hả? Lives. Dạ. Chúng ta ghi tiếp. Let's continue. Khi nhắc đến điều gì? When mentioned anything. Khi nhắc đến điều gì? When mentioning anything. Chúng When ta we biết mention như thế nào về anything. chúng? How we know about it. Khi nhắc đến điều gì? When mention anything. Or when we mention something. When we mention something. When we mention something. Chúng ta biết như thế nào về? How we know about it. Khi nhắc đến điều gì? When we mention Chúng ta biết như thế nào về anything. chúng? How we know about Tin it. như thế nào về? Believe. Về chúng? How we believe it. Tin như thế nào về chúng? How we believe it. Hiểu như thế nào về? How we understand Hiểu như it. thế nào về? Về chúng? How we understand it. Là đại diện cho thông tin trong Represent the con người chúng ta về? information within us about it. Là đại diện cho thông tin Represent the trong con người chúng ta về? information within us about it. Lộn rồi. And the reality of our lives about it. Chúng ta biết như thế nào về chúng? Tin như thế nào về chúng? Hay When nói cách mentioned, khác, when we mention là chúng ta anything, có khái how niệm we nguồn know như thế nào về anything. chúng? Sorry, the teacher said he made a thêm từ mistake. khái niệm vô So nữa. we need to add the word Hay nói source cách khác concept. là chúng ta có So, khái niệm nguồn như thế nào in về other words, how we know about it, how we believe it, how we understand it, or in other called Khi nhắc đến điều gì? in other words, Chúng ta biết this như is thế our nào short về chúng? concept about it. Tin như thế When nào we về mention chúng? anything, how we know about it, Hiểu how we như thế nào về chúng? believed in it, how we understand it. Chọi Thảo Nguyên đừng có vội nói toàn đọc nhanh. Okay. Mà There's a do participant mình chậm said đi, that khởi nguồn từ mình đi, the copy reading sửa too khởi nguồn. fast, Phối hợp lại là mình ngồi nhanh. so her she needs to cooperate. Là mình không có Instead nhận of thức saying toàn that, she can say, tell the teacher to read slower. Toàn đọc chậm lại, khởi nguồn từ toàn. Nhưng mà hai người đều có nhận thức đó thì nó mới So cho if ra cái quá trình học tập tốt. every one of us, any one of us, aware that the root of life start from ourselves, then the lesson will go smoother. Nhiều người ta viết kịp mà. Because some people, some other people, they could write fast enough. Rồi, bắt đầu ha. Khi nhắc đến điều gì? Let's continue. When we mentioned anything, when we mentioned something, Xong thì what cả nhà what hiểu như thế nào how về? we know about it, how we believe in it, how we understand it. Is that okay until here? Is that okay up to here? Hay nói cách khác là chúng ta Or in có khái other niệm words, nguồn or in other gì words, về chúng. Đó, các anh chị ghi câu đó vô đi. Hay nói cách khác, what concepts chúng ta có we khái have niệm nguồn gì về chúng. about it? What concepts we have about it? Hay nói cách khác, What là concepts chúng ta we have có about khái it? niệm nguồn gì về chúng. What source concept? What source concepts? Source Và concepts chúng we ta có have khái niệm about nguồn it. gì về chúng. What concepts Được chưa? about it? Được chưa cả nhà? What concepts about it? Là đại diện cho thông tin Represent the information within us about it. là đại diện cho Represent the thông tin trong information con người chúng ta về chúng. within us about it. Là đại diện cho thông tin Represent trong the con người chúng ta information về chúng. within us about it. Là đại diện cho Represent thông the tin information trong con người chúng within ta về us chúng. about it.
diện cho hiện thực về chúng của chúng ta. and the realities of our Là đại life diện cho about thông tin it. trong con người chúng ta về And the reality of our lives about it. là đại diện cho hiện thực về chúng của chúng ta. Represent the reality of our life about it. Là đại diện cho hiện thực về chúng của chúng ta. Represent the reality of our lives about it. Rồi, chúng ta xong được cái này chưa? Okay, we're Bắt done. đầu qua cái khác là các anh chị hiểu sâu liền ngay. Let's continue to the another part. Then you be understand deeper this topic. Chúng ta xong cái này chưa cả nhà? Rồi. Have you done everyone? Ví như Right. khi nhắc đến hạnh phúc, So when we mention toàn health, làm cái hạnh phúc thôi nha. I will just talk Còn about lại các anh health. chị toàn đọc The cái other gì concept, phải tự biết giúp you toàn để will vô nội dung have còn to chia sẻ sâu hơn. do that yourself. Alright? Rồi, toàn đọc lại ha. Okay, let me Ví như repeat. nhắc đến hạnh phúc, When we mention health, ví như nhắc đến hạnh phúc, when we mention health, ví như nhắc đến hạnh when phúc, we mention health, chúng ta biết như thế nào về hạnh phúc? how we know about health? Chúng ta biết như thế nào về hạnh phúc? How we know about health? Chúng ta tin như thế nào về hạnh phúc? How we believe in health? Hiểu như thế nào về hạnh How phúc? we understand health? Là đại diện cho thông tin. Represent. Hay nói cách khác Or in other words, là chúng ta có khái niệm nguồn gì về hạnh phúc? Ví như nhắc đến what hạnh phúc, we have, what source ví như concept. nhắc đến hạnh phúc, Okay. When mentioned health, chúng ta biết như thế nào về hạnh how phúc? we know about health? Tin như thế nào về How we believe in health? hạnh phúc? Hiểu như thế nào về How we understand hạnh health? phúc? Hay nói cách khác, Or in other chúng words, ta có khái niệm nguồn gì về what source concept hạnh phúc? about health? What source concepts we have Là đại about diện cho health? thông tin trong con người chúng ta về Represent the information within us hạnh phúc. about health Là đại diện cho and the hiện thực hạnh phúc của reality chúng ta. of our health. Rồi, các anh chị hiểu những gì mình Right. đã học chưa? Do you hear Có it? nghĩa là khi Do nhắc you đến understand cái gì, everything that we chúng ta have có khái just niệm learned? nguồn gì về cái đó. So when we mentioned about something, what source concept we have about it represent the information within us about it and the reality of our lives about it. Là những cái khái So niệm source mà bao concept hàm cả is biết all và the hiểu. concepts about what we know, what we believe, what we understand. Cả nhà. Is that okay, everyone? Được ha cả nhà. It's okay. Rồi, vậy thì bắt đầu. Alright, let's continue. Thì chúng ta biết When như we thế nào về mentioned sức khỏe, health, như thế how nào do về we sức know khỏe, như thế nào về about sức health, khỏe? what we believe in Hay nói health, cách how we khác là chúng ta understand có khái niệm health? nguồn gì In về other sức khỏe là đại words, diện cho thông tin trong con người chúng what ta the về sức source khỏe concept và đại we diện have cho hiện about thực sức health khỏe của represent chúng ta. the Khi nhắc đến hôn nhân, information chúng ta biết như within thế nào us về hôn about nhân, như thế nào health về hôn nhân, and the như thế nào về reality hôn of nhân. our health. Hay When nói we cách khác là mention chúng ta có khái niệm nguồn marriage, gì về how hôn we nhân, believe in và đại marriage, how we diện cho thông believe tin trong con người chúng ta về hôn how we nhân, know đại about diện cho marriage, hiện how we thực hôn believe nhân in của chúng ta. marriage, how Khi we nhắc đến thông tin chúng ta understand biết như thế marriage, nào về represent the tài chính, như thế nào information về within tài us chính, about như thế nào về marriage tài and the reality chính. of Hay our nói life cách khác là chúng ta có about khái marriage. niệm nguồn gì về tài When chính, we và đại mentioned diện cho thông tin trong con người chúng ta về tài finance, chính, how we đại diện cho believe in hiện thực tài finance, chính của chúng ta.
how we know about finance, how we believe in finance, how we understand finance represent the source the source concepts is the source concept we have about represent the information within us about beauty and the reality about beauty. When we mention children education, how we understand children education, how we believe in children education, how we understand children education, in other words, is a source concept within us about children education, represent the information within us about children education and the reality about children education. When we mention investment, how we know investment, how we understand how we believe, how we know about investment, how we believe in investment, how we understand investment, or in other words, what's our source concepts about investment represent the information within us about investment and the reality of our investment. Okay. So is anyone freeze until here? Freeze. Okay. Doesn't matter if you say I'm rapping or something. The main point here is that you got to understand up until here. So, inside of us, we need to understand that we have certain source concepts within us. We have source concept within us. So, source concepts, there's a beneficial source concept and detrimental source concept. Just like light and darkness. Okay, just like light and darkness. Okay. If we have more beneficial source concept about what we concept. Okay. Beneficial. When we mentioned anything, something, we have a detrimental source concepts about it. It will result in undesirable outcome. Chúng ta bắt đầu là những con người bước đầu của sự thấu hiểu nhân sinh. Thành quả của học tập trong 11 ngày qua bắt đầu bộc lộ nè. So, thành quả của học tập bắt đầu bộc lộ nha. The outcome of your studying will start manifesting from today. Okay? From now. Và các chị tiếp xúc phát hiện ra rằng một ai đó có hiện thực. So if you see someone have the desirable reality, anyone have the undesirable marriage, or if someone have the desirable reality in marriage, okay? If someone have undesirable reality in marriage or desirable reality in marriage, okay? If someone have desirable reality in marriage or undesirable reality in marriage, okay, we need to look, so where is the root cause? Where's the root cause of the problems? Where is origins of it, the marriage? So, let's say the reality in marriage.
So there is reality in marriage that is desirable. Về cội nguồn của hiện thực hôn nhân ấy. Cái này nó bắt đầu từ đâu? Desirable Rồi, and bắt đầu ha. undesirable. Các anh chị, bắt đầu chúng ta thấu hiểu nhân sinh nè. Coi Okay. toàn luận coi các anh chị cảm As giác we được. start Chúng ta bắt đầu thấu hiểu understand được nha. about human life's point of views, Có hiện perspective. thực hôn nhân, So if someone had the reality in marriage is desirable first, chúng ta okay? dự đoán được rằng Immediately we can predict họ that chứa hình về hôn person nhân bất lợi. have carried Chứa hình về hôn nhân, chứa the hình không tốt về hôn nhân. detrimental Các anh chị đồng thuận với Toàn cái này không? source concepts about marriage and the negative image, the bad image in their marriage. Về hôn nhân không? Okay. Cái thứ hai, Secondly, nội tâm của người đó their inner state, nhắc đến hôn nhân when mentioned, có phải là theo marriage hướng âm không? will lean towards the negative direction. Có phải trạng thái Is that okay? nội tâm của người đó nhắc đến hôn nhân là chiều hướng âm không? So their inner state, Họ có khái when niệm mentioned nguồn về about bất lợi trong hôn nhân. marriage, when mentioned marriage, Họ will có khái niệm nguồn bất be lợi negative, trong hôn nhân. and they have detrimental source Cả concept. nhà. They have detrimental source concepts Ba of điều đó marriage. cộng lại, So combine three of them. hiện thực hôn nhân Three và of kết quả those. hôn nhân That will show in the reality of their marriage and the được chưa? the result of their marriage Các chị is cần nói chuyện undesirable. với người đó không? Các chị Okay. cần nói chuyện để hỏi So họ tại do sao you hôn really nhân của need họ- to talk to them and ask them, oh, why Các chị cần nói để dự đoán được they không? have that reality in their marriage? Okay, we don't need to all of those. Họ không biết hôn nhân của họ bất như ý. And some people, they don't even know that the Trạng thái nội tâm âm undesirable marriage, their undesirable marriage is result because of the mental image, the inner state, and the source concept. nếu một người nào đó có hôn nhân như ý, So thì even các anh chị if a chị person luận giúp Toàn ấy. Anh chị luận giúp Toàn ấy. have desirable marriage, Anh chị luận giúp Toàn ấy. if a person have desirable Anh marriage, chị luận giúp Toàn ấy. can we trace Hôn back nhân như ý. the reason? Can we Anh chị trace đừng tin back những gì mà người the ta nói. Hôn nhân root của ta như cause? ý, đừng tin ta những gì người ta nói. If someone told you that they have desirable marriage, don't believe in them. Người ta nắm được Okay? đâu. Because they may not be clear of the root cause of Hôn nhân như ý là do đâu? or the Do người đó reasons chứa hình tốt of với their hôn nhân. desirable marriage. Do người đó Why có is trạng it? thái nội It's tâm because nhắc đến they hôn nhân have là the cân bằng hướng dương. good mental Và do image người đó about marriage, khác những nguồn and có they lợi. have the Được chưa? Ngon chưa? Ngon chưa cả nhà? positive inner state about chưa các anh chị? marriage, and they have the Ngon chưa? beneficial source concept inside of them about Trời marriage. ơi, Okay. 11 ngày xứng đáng công sức học tập chưa? So is that cool? 11 ngày xứng đáng công The sức học tập past chưa? 11 days, is it worth all of your studying? Ngon rồi đó cả nhà. Được không? Được không cả nhà? Is it worth your effort Tới đây được chưa? putting in studying? Bởi vậy thì chúng ta So, có thể lý giải được Hence, mọi vấn đề from mà now con người on, trong nhân we sinh này con can người đang mắc phải. Dù như ý explain bất như ý all từ đâu the được chưa? problem in lives of human lives. We can trace back where is the root cause Mọi cái trong nhân sinh of từ the problems of human life's problems. như ý hay bất như ý đều có thể So their life is desirable or undesirable. We can trace back to where it's come from. chúng ta muốn thay đổi kết quả So của now, mình, if we want to muốn thay đổi hiện change thực của mình, our reality, the result of our life, muốn thay đổi hiện thực của we chúng ta, want chúng to ta phải làm change gì? our reality, we want to transform our reality, then we need to be clear, Thì các anh chị, we need to have a chúng ta clear nói mental về kết quả image. mà chúng ta mong muốn. Okay. Được If chưa? we want to, we need to have a clear mental image. Kết quả
chúng ta mong muốn. We need to have clear mental image about the result that we want. Về điều mà chúng Okay. ta And need to have all the beneficial source concept of what we desire, what we want, desire what we want. Mong muốn. Chúng ta huân tập We có lợi về điều chúng ta mong muốn. We accumulate Tích tạo the source, beneficial source concept of what we desire, and also accumulate công đức phước đức. Thứ nhất So first, we need to have clear mental image of the life we desire. Number one, let's write down number one. Whatever we want to, what lives we want to transform to, we need to have clear mental image of what we desire. Thứ hai, Secondly, huân tập các khái niệm nguồn we need có to lợi về điều chúng ta mong muốn. studies all the Cái thứ ba, beneficial source concept of what we desire. And thirdly, tại vì khi we chúng ta được công đức need phước đức thì trạng thái to nội tâm accumulate đơn công giản đức chỉ phước cần phản đức, ứng because only when we accumulate công đức phước đức, được không? then everything becomes Ai simpler. muốn thay đổi hiện thực của mình theo chiều hướng nào? So anyone who ever want to transform their life to whichever direction can follow this formula. So if you want to swim, for example, if you want to swim 10 kilometers in the sea, what do we do? Chúng ta bơi 10 cây số biển. Chúng ta What làm do gì? we do? Chúng ta muốn bơi 10 cây số biển, chúng ta làm gì? So what do we do? What do we need to do? Anh chị, chúng ta chưa biết bơi. We don't know how to Vậy thì chúng ta swim. muốn bơi 10 cây số Now we biển, want chúng ta to làm gì? swim 10 kilometers. Chúng ta What rõ do we hết need to về do? việc chúng ta We bơi 10 cây số biển. Need to have Chúng ta huân clear tập các mental khái niệm image trong bơi of lội và những swimming cái 10 khái niệm về bơi kilometers. như thế nào. We need to studying all the source concepts, the beneficial source concept in swimming, Thì qua and thời gian, we need để to chúng ta accumulate công đức sẽ phước đức in swimming. rõ khái niệm và tương Then đồng over tần số time với những we gì mình will be mình mong of the chúng ta bơi source thôi. concept, and our desires will get Hiểu clearer. không cả nhà? Do you understand, everyone? Hiểu không cả nhà? Do you understand? Các anh chị hiểu? Do you understand? Hiểu ha? Rồi bắt đầu quay trở ngược lại. So let's go back. Let's reverse back. Ta phát triển thêm một cái khái niệm nữa để chúng ta sẽ bắt đầu tìm hiểu sâu. We're going sâu to hơn cái develop another concept, and that will help us to deepen our understandings about this topic. con người chúng ta. Các anh chị hình dung So, con người oops. Sorry cả nhà, log in lại nha, tự nhiên accidentally bấm một cái nút cái nó out rồi. Kiếm lại cái link kia. Please allow me 1 minute. Get back into teacher class. Alright, here we go. thầy phân tích cụ thể công đức phước đức trong từng lĩnh vực hả? So a participant asked our teacher to explain in detail Không phân tích đâu. about công đức phước đức Các chị in tự tư duy đi. specific field, and he said that is their job to do. Nói nhẹ Not. một cái chơi thôi. You're not going to do it. Đó là người ta đi bơi, mình đi xách dép, So what he's saying is, for example, cho người ta uống nước. if people go swimming, we follow them and carrying their stuff. Mình làm gì đó không biết, mình làm thủ đoạn It nào doesn't matter what we do, mà hỗ trợ cho người ta bơi tốt. as long as we be able to support them to be able to swim successfully. Tư duy chú ý. Ở đây chỗ này quan trọng nè. Okay. Tất cả những tin Put nhắn in không some liên quan đến thinking. chỗ này đừng nhắn lên Okay. nữa, đừng không có bất kỳ câu hỏi nào được hỏi So he tại tell đây. everyone to start Thì các chị mới tập asking. trung chỗ này và hiểu.
and concentrate and Câu focus này là on cực kỳ quan trọng. the next part that he's going to talk Cuộc đời của about, chúng ta có chuyển đổi because thực it's sự very hay không là hạnh important phúc mấu to chốt trong này. our life. Our life have transformed or Lấy not ví dụ, will depend một cái điện on thoại di động this. hay For example, a một cái máy tính mobile phone or a laptop thì có phần cứng và phần mềm. has the software and hardware. Hardware and software. We all know Có phần this, cứng và right? phần mềm. We know that a computer have hardware and software. Phần mềm cốt lõi đầu tiên The luôn của máy vi tính software, the first chúng ta basic tạm part gọi of là hệ điều software, hành. we call them Các anh chị thấy is nó là hệ điều hành đúng không ạ? the Phần operating mềm đầu tiên systems. nhất luôn á là hệ điều hành. We call them the có operating hệ điều systems. So because of this Và operating máy vi tính mới system, chạy. the Sau đó mới bắt đầu the cài laptop vào can ứng run, the dụng computer thêm. can run, and then cái máy vi tính people của chúng will ta will chạy trơn add tru và on thực hiện được into nhiều other part. nhưng đều phải dựa vào But it's hệ all điều hành. based on Các anh these chị hiểu operating tới đây không ạ? systems. Do you understand, Cả nhà everyone? nắm tới đây giúp Toàn cái. We understand up until here, right? Các anh chị nắm tới đây giúp Toàn. Giây phút này Okay. quan trọng nha. So this moment is very important. Vậy thì trong con người chúng Hence, ta có rất nhiều thông tin. Inside of us, we have lots of information, have lots of source concept. Do you agree? Các anh chị có đồng thuận với Toàn là Do you agree with trong me con người that trong chúng ta có rất nhiều khái niệm. within ourselves we have so much Vậy thì information? khái niệm nguồn So và the sơ khai, source concepts khái niệm are nguồn nền tảng nhất á, the thì cái đó được gọi là foundation, hệ quy chiếu. foundational source concept, foundational source concept, the basic source concepts. We call them the reference systems. Reference system. Khái niệm nguồn sơ khai, Oh, this is good. khái niệm nguồn nền Can tảng put this horizontal now. là Nãy giờ để nó đứng nó khó chịu, bây giờ để nó nằm được. Go horizontal, Được that's chưa? good. cả nhà. Sorry. Vậy Okay. thì con người Reference chúng ta systems. có hệ quy chiếu chưa? Hiện So, nay các anh chị sống our human có hệ life, quy chiếu do chưa? we have reference systems? Có rồi cả nhà. Yes, we have. Chúng ta We đang have. dựa vào hệ quy chiếu của khoa We học. are basing our Chúng ta dựa life vào hệ on quy chiếu the của scientific reference system. We are living our chúng ta lives đang có based hệ on quy chiếu nè. the scientific reference system. Là chúng ta đang sống dựa trên góc nhìn của That khoa is học. when we live based on the scientific point of view. Mọi điều gì trong cuộc đời có phải chúng ta So dựa vào everything in our life nowadays, các anh chị is it right that we use science to explain everything, mostly? có để ý không cả nhà? If you notice that. Có. Chúng ta Yeah. có hệ quy chiếu nghe các So anh chị. we have reference systems. Có, chúng ta có sống dựa vào tôn giáo tín ngưỡng. So do we Và live chúng ta based lý giải on cuộc sống của chúng ta không cả nhà? religions, belief to explain most part of our life, everyone? Lấy góc nhìn của tôn giáo tín So ngưỡng some và luận people hết mọi vấn use đề trong the cuộc sống không? religious perspective to explain everything in Và their chúng ta life. có những giây phút chúng ta lấy góc nhìn của đạo lý cuộc sống mà chúng ta luận hết tất cả những khía And cạnh some của cuộc of us, sống we của cả nhà. use the common sense to explain everything in our life. Có không cả nhà? Is Có. that right? Vậy thì bản thân một con người So, là đã có hệ quy chiếu individually, rồi. Trên thế we giới này, have hiện nay, reference ai cũng có system hệ quy chiếu để already, sống hết. Nhưng có những con người but sẽ hệ quy some chiếu of thuần khoa học. us will have Có the những con người reference hệ quy system chiếu thuần tôn that's giáo. fully into science. Some of us have reference system that fully into religions belief, and some of us have the reference system that's based on the combination of science and Và religions. có những con người Some là of đạo lý us tôn have giáo và khoa học làm reference nền tảng quy chiếu trong cuộc reference đời của họ. systems Và dựa vào based đó, on common họ luận sense. hết tất cả những khía cạnh trong cuộc sống dựa vào ba hệ quy chiếu này. Anh chị nắm tới đây không?
Vậy thì khi bắt đầu dựa vào, nhưng mà trong So quá trình dựa vào á, when we start based on chúng ta không something, bám trụ vào we tin nguồn ở đâu hold on của khoa học where để is chúng ta làm the nền tảng của quy chiếu. source information that we can hold onto. Thông tin nguồn ở đâu? Từ tôn giáo tín ngưỡng. để Where làm is quy chiếu. the source Chúng ta không biết information bám trụ vào thông tin that nguồn we ở can đâu, hold từ đạo on lý á, to in để làm order quy chiếu. to Nên các cao nhân đã leave chỉ điểm cho reference chúng ta, systems in science and đó là religions and common sense. nó có một cái khái niệm So nữa, experts đó have là chúng ta dựa vào hệ quy experts chiếu chuẩn. told us that we need to rely on Nó có tên gọi là hệ standardized reference systems. hệ quy chiếu chuẩn. Standardized reference systems. Quy chiếu chuẩn. Standardized. Hệ quy chiếu chuẩn. Standardized. Khái niệm nguồn có lợi làm nền tảng thì sẽ cho ra hệ quy chiếu chuẩn. Khái niệm nguồn có lợi, nguồn của nguồn luôn, thì sẽ cho chúng ta ra hệ quy chiếu chuẩn. Vậy thì con người ai cũng đang Viết xong rồi bị mình chi đi phối bởi tập ba góc tiếp nhìn cho này. cả nhà vừa viết vừa Nếu nói ai không thiên có về góc nhìn nào đó reference thì thực chất cuộc đời vì system. nhân sinh của họ cũng mất đi sự cân bằng. Nên nếu đã là hệ quy chiếu thì standardized. phải lấy ba góc nhìn này để luận về nhân sinh của một con người thì nó mới bắt So if đầu you talk about reference system, we need to check these three angle cả nhà. to trace back Có nghĩa là about bất our kỳ vấn đề về human nhân sinh gì lives. mình phải lấy cả ba góc So nhìn khoa anything học, related to human tôn giáo, lives, tín ngưỡng và đạo humanity, lý we need to luận check these để chúng ta three luận mới đúng. angles: science, religions, belief, Và and nếu common chúng ta sense to trace lấy back. góc nhìn sâu hơn So, để luận để cho if luận we chuẩn thì check chúng ta đã có rồi. The Thông qua công thức deeper cội nguồn cuộc sống, angle to look at our humanity, thông qua công thức cội nguồn then cuộc sống, through the root cause formula Dạ. of life, thông qua công thức cội nguồn the cuộc root sống, cause formula of life, through the root cause formula of công thức life, cội nguồn, thông qua công thức cội nguồn, through the root cause formula of life. có phải cho chúng ta một nhận thức rất là quan trọng, đó là thông qua công thức cội nguồn thì hình ảnh trong tâm trí The chính là root nhân, cause formula of life we give us kết the quả cuộc sống của root chúng ta cause chính of là our đã life thông is qua the công thức mental cội nguồn của cả image. nhà. Và góc nhìn của khoa học thì rất rõ. And the scientific perspective is very clear. Whatever you do, you need to have a clear mental image before you go ahead and do it. Các anh chị hiểu không ạ? Các anh chị, You understand it? mà được gọi là người lấy quy chiếu của So khoa học before we do làm nền tảng, anything, if you are a person who based on science, thì mới là khoa học chứ. Đúng chưa? you will need to have a clear mental image. Cả nhà. Yeah. Chứ bây giờ mà làm cái gì mà làm mà So, không rõ thì sao lại gọi là now- góc nhìn của khoa học được? If we do what we if we want to do something and we don't have we're not clear about it, Là một tri thức then we vượt can't really do mà it, giúp cho chúng right? ta So the root cause formula of life is a reference system that help us to explain được chưa? all the problems in humanity, in human lives, under scientific point of view. Hình ảnh trong tâm Okay. trí And it said that our mental image trong cuộc sống của chúng ta represent nhân the cho ra kết quả cuộc sống. seed, the Vậy thì seed trong that cuộc sống này result chúng ta lấy công that thức create the cội nguồn. result of our life. Cuộc sống là một hệ quy chiếu chuẩn và cụ thể là chúng ta bám trụ vào làm cái gì thì cũng phải rõ hình về những gì mình làm. Thì coi So như whatever chúng ta we do, đã we need to bám be trụ clear. vào We need to have a một clear hệ mental tri image. thức gốc là hệ quy chiếu này là một trong ba hệ quy chiếu chuẩn của chúng ta để luận tất cả mọi vấn đề theo góc nhìn của khoa học. Các anh chị hiểu được tới đây? Cả nhà. Cả nhà. So do you stand up to Theo here? tôn giáo của tín ngưỡng thì chúng ta bắt đầu sao ạ? Under Tôn giáo tín religion's ngưỡng belief, under religion beliefs, rất là nhiều tôn giáo tín ngưỡng there's so đưa many ra rất là nhiều luận cứ religions về cuộc đời của con người. gave Nhưng many bất kỳ ai
mà nói cuộc đời của một con người information do about một cái human gì đó tạo lives, nên, and thì they nó không said phải là that gốc rễ the của quá trình của human nhân sinh, life because mà phản ánh from some đến từ root chính cause con from người đó tạo something. nên kết quả cuộc đời Okay. của họ. Eventually, they said Và sự that trợ giúp their của ai đó lives nữa thì has nó đúng. caused by Còn nếu cuộc đời của chúng their ta ngày hôm nay themselves. phó mặc cho Okay. bất kỳ If our life ai đó đấng tối cao hay đấng tầng has lớp nào đó, been depend con người của on chúng ta someone else, quá vô tri về the tất cả. higher above, someone Nên higher làm sao để above chúng ta us, có một cái hệ then vi we chuẩn của cannot tôn giáo đây? do anything Vì các cao nhân of chỉ điểm our cho life. chúng ta về cấu trúc So con người. nowadays, so in Buddhism, they have give us the Nói cho chúng given ta us rõ rằng cuộc đời của con người hiện tại bị chi phối the concept của cấu trúc con người, tâm của con người, tánh của con người, tình của con người và có thân như vậy đó. Tham tưởng của con người như vậy thì cho ra kết quả như thế nào. Và our human being have cực kỳ quan trọng. Buddha nature, human natures and emotions, and Công đức và phước đức the root cause of chính là our lives nhân under trong religious con người chúng ta để cải perspective tạo cái cuộc sống của một con người. are ác đức, Bất kỳ tôn phước giáo đức. nào đồng thuận cái này, chỉ có cách gọi tên khác Any nhau thôi. religions Đó là that ác đức, phước đức agree with và công this đức may have a different name to call it. là mấu chốt Okay. để cho cuộc đời của một con người. But ác Dựa đức, vào phước điều này đức, mà công bắt đức is the key for us to rely on in order to trace back to the root cause of our life. Người ta khuyên mình làm phước, bất kỳ tôn giáo nào cũng phải So phước. in most religions, they advise people to do good things, do Chính là good nền tảng deeds, của cuộc sống nhân sinh tốt của con người. and phước đức Nhưng mà is the nguồn gốc của foundation cuộc sống nhân sinh of hết. a Và tự human vì life. có ác đức nhiều thì ra bất nhí, công đức phước đức thì If cho you ra đời have sống như ý. more Để ác dựa đức, vào quy chiếu này, it will create chúng ta the có thể luận undesirable mọi đời sống của nhân outcome. sinh này If you have more bắt phước nguồn đức, từ it create cái desirable khối công đức, ác đức, outcome, phước đức và công đức này. and our life will rely on Nó ẩn this một cái trạng these thái phước được đức, gọi là trạng ác thái đức, phước nội đức, tâm của công đức, con người. and they Nếu embed mà chúng ta into ai đó our inner nhắc đến state. điều gì So when we đến mention điều gì anything, mà có trạng thái nội tâm and we have cân bằng inner hướng state, trước, the balance thì đồng nghĩa and chúng ta positive, đã có balance quyền to điều đó. positive inner state, Có that công quyền means điều đó, có phước quyền we điều đó. have Còn nhắc đến trạng thái nội tâm theo chiều good, âm we have blessings about it, we have công đức, phước đức about it. Whenever we mention anything and something and we have negative inner state about it, that's when we have ác đức in it. Trạng thái nội tâm của chúng ta cân bằng hướng dương. So if we have balance to positive inner state, then we will have a desirable outcome in life. Chúng ta đã thiếu phước. If we have negative inner state, that means we are lacking phước đức. So we need to accumulate phước đức, công đức. Cả nhà nắm được tới đây không? So you understand until here, up to here? Cả nhà nắm được cái này không? You understand Kỳ up tôn to giáo tín here? ngưỡng nào Any religion's beliefs give us the awareness that we need to do good things, okay? We need to create good deeds, okay? It must be the right, sao nó dẫn con người làm sao the à? good religions, Làm tầm bậy gì okay? đó. Thì thôi, We're not hại talking con about người all the đó, bad cái đó là tà religions đạo that inherent được không cả nhà? religions that leading people to do bad things. Okay, most religions guide people to live up to a higher standard. Được không? Okay, Cả nhà. and do good Nếu things chúng ta in lấy góc life. nhìn về nhân sinh So này, if we như ý hay bất như ý đều dựa vào việc chúng ta based có on phước đức hay không phước đức ra humanity's sao, perspective, hay là ác humanity đức thế view, nào, okay, thì and ta sẽ có religious quy chiếu nhân perspective, sinh này đó. then Một trong ba we cái have để dựa vào. one Nếu of bây giờ the chúng ta dựa vào kiểu standardized sao để chúng ta the đảm bảo reference systems, standardized reference system to based on that được and explain everything dựa in vào our cái life. trạng thái nội tâm của Okay. chúng ta, So cân our bằng hướng dương inner, bất kỳ điều gì chúng ta if we have balance to positive inner state, this will result in the desirable outcome in life. nắm tới đây không? Okay, you understand up to here? Cả nhà, Everyone, các anh chị nắm tới đây ha. you understand, alright? Vậy thì bắt đầu ở góc nhìn Okay. đạo lý. So let's start from the common sense perspective.
Bắt đầu ở góc nhìn đạo lý. Start from the common sense perspective. Thì các cao nhân chỉ điểm cho chúng ta. The wise people has pointed out to us that where do we need, should we rely on to trace back to the origin of our life. So they say that is the triangle of reality, reality triangle of reality. Có nghĩa là gì? Dựa vào biết tin hiểu của chúng ta, dựa vào chúng ta có khái niệm nguồn. Có khái niệm nguồn gì mà quyết định hiện thực cuộc sống của chúng ta. Nên là đối với tôn giáo tín ngưỡng, so it depends on what source concept we have to determine the outcome of our life. Bạn có khái niệm gì về điều So do you have what ví dụ như giờ what source mình nói concept người do ta you muốn làm have? cái gì đó đi. Bạn có khái niệm về nó chưa? So if whenever you want to do something, do you have source concept about it? Do you have any concept about it? Okay. Vâng, thì người ta sẽ nói là do you have any concept about it? Here we make it clearer by saying source concept. Các anh chị, có phải là Khái niệm nguồn. người này thiếu khái niệm nè. So sometimes we're saying in life, we're talking to each other, we're saying, oh, this person lacking concept about something. Cuộc đời của một con người So, theo góc nhìn của đạo lý này có thể được human lives qua là họ chỉ có under khái niệm common mà thôi. sense perspective, if they are unable to achieve their desires because they are lacking source concepts. Cả nhà, một người chuyên quán trách con người, So a person who always blame other people, bản thân người đó không có vấn đề gì hết á. okay, Chỉ do là themselves, they họ have thiếu no khái niệm trân trọng problems. mà họ mới chuyên quán They have trách. no problem. It's because they are lacking appreciation and gratitude. Hiểu không cả nhà? That's why they're blaming Họ có others. khái niệm quán Okay. trách, nhưng thiếu They khái niệm have trân trọng the hơn. concept of blaming, but they lacking the concept of appreciation and gratitude. Bản thân người đó không có Okay. vấn đề gì. So that person, they have no Là problem. họ thiếu khái niệm bao dung. Okay, it's just because they're lacking the concept of tolerance. That's why they resentment. They resent other people. Giống người mệt lắm. Okay, and the people they are unhealthy. They are sick because they're lacking the source concept of being healthy. Thiếu khái niệm về bao So dung. lacking the source concept of tolerance. So whenever lives happen to them, they Và ngay cả những con người đau khổ start mà các resenting. chị, đau khổ có nhiều cái đau So khổ even mà the people who are suffering, họ chẳng qua họ thiếu khái niệm Okay. về an vui thôi. there's many ways of suffering, but because they're lacking the source concepts Ai mà of muốn tự tin, inner ai peace. mà muốn ngạo Okay. mạn đâu. There's no people want to be arrogant in this life, want to lack confidence, but because they are lacking the source concept of Cả self-confidence. nhà hiểu được cái ý Toàn vừa chia sẻ không? Nên bản chất của con người So về the góc human nhìn của đạo nature, lý này không có bất kỳ vấn đề nào chứ. under this perspective, under common sense perspective, had no problem. Vì sao ạ? Okay. Thì chứa hình tốt, Under scientific perspective, still have no problem. They just need to have a clear mental image, thì tức tạo công đức phước đức. and they have an accumulate enough công đức phước đức. Khái niệm nguồn thì chứa khái niệm nguồn có lợi And thôi. if they don't have enough source concept, they just Chứa need khái niệm to nguồn có lợi, study to tức tạo được phước đức công đức. understand more beneficial source concept and accumulate công đức phước đức and have a clear mental image. Okay. Whatever we desire, we just need to have a clear mental image, accumulate công đức phước đức, and have the beneficial source concepts of what we desire. Then we be able to transform, to change our life in order to achieve the result that we desire, the desirable result. Không có con người, không có bất kỳ vấn đề nào chứ á. So at the end of the day, people have no problems. It's just because they haven't have clear mental image, their inner state is unbalanced, and they have detrimental source concept. Okay, otherwise human people have no problems. Human have no problems. Thì là do đâu à? If anyone is suffering, Nghèo thì có Okay. vấn đề gì đâu. if anyone is poor, there's no problem about that. It's just because they haven't have Trạng thái nội tâm của họ clear đang mental tệ. image about the life that they desire, Họ đang trạng thái
and their inner state is negative. They have and they have so many detrimental source concepts about the life that they want designed. So they just need to develop source concept, the benefits of source concept, changing their inner state to balance and positive, and have clear mental image. Then they'll be able to transform their life. Okay? People have no problems in life. In this life, humans have no problems. People have no problems. It's just because their inner state is unbalanced and they don't have beneficial source concept, they are not clear, they don't have clear mental image, so there are no problems. Marriage, problems in marriage is because the person, whether that person have clear mental image in marriage, have a balanced to positive inner state in marriage, and do they have beneficial source concepts about marriage. So the person needs to be aware of this. Công thức vượt thoát vấn nạn được coi là hệ quy chiếu không? Không, nó là công thức. Vì cái gì là hệ quy chiếu? Là hệ quy chiếu. The formula to overcome a problem in life, can we call them standardized reference system? And the teacher said no, they can't. Okay. They are not the same. Bản chất của con người không có bất kỳ cái vấn đề nào hết. Human life do not have problems. Human have no problem. Okay. The main point is, do they have clear mental image? Do they have balance to positive inner state? Do they have benefits of source concept? And the last 11 days up until now, anyone understand what I'm saying? We can conclude that you have the standardized reference system to live for the rest of your life. And a human being, we have most powerful energy. That is when we have the point to rely on, somewhere to rely on. And the relying point that we can base on is the relying point about human views. Okay, we don't rely on knowledge. Okay, we don't rely on humans. Sorry, we don't rely on human. We rely on knowledge. If we rely on humans, people. If we rely on people, people will leave us. If we rely on mountains, can be moved. Okay. But we rely on knowledge, and the foundational knowledge that we hold on to will transform our life. Just give us somewhere to rely on. I can raise the rest of the world. Archimedes nhớ không? Ông là một trong những nhà khoa học thiên tài mà trong chiến tranh rồi này kia có kẻ xâm lược. Archimedes. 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 Từ xa bằng những cái kính. Điểm tựa. Câu nói đó ngày xưa tới giờ toàn cũng trăn trở đó cả nhà. Đó là chỉ cần cho tôi điểm tựa. Archimedes says that give me a place to stand and I will move the world. Okay. Just give me a place to stand and I will move the world. Okay. Our human life, we just lack a place to stand. And we have
cực kỳ quan trọng trong nhân sinh của Standardized reference system is the most important đó là lý do toàn place to stand in rất là tâm huyết để a chia sẻ human này. life view. Người nhà đều có hệ quy chiếu chuẩn để sống. And Các anh chị ạ, I want one day everyone to have the standards reference system to live on, the standardized reference system to live on, so we won't be able to won't afraid of anything, and will nên là nhiều năm qua toàn cứ nói đi nói have lại and have a courage to live. cứ nói suốt. So for the last many years, I have continued talking over and over and over again about the standardized reference system to spread this knowledge to Vietnamese people. Okay. So we're looking at thì chúng ta có công thức con nguồn cuộc sống, cấu trúc con người và tam giác hiện thực. Thì từ đó trở đi chúng ta dựa vào đó và chúng ta phát triển mọi cái khía cạnh của cuộc sống này. Và những ngày tới là những ngày tuyệt quý. And the next few days is the days that we go into apply the reference system to light up wisdom, light up meditation, so we can enrich ourselves. Okay. If we have standardized reference systems, we have benefits of source concept. We can start from here to develop all the source concepts in our life. Okay. Based on the three reference systems, we can develop all the source concepts in our life. So I put my heart all into here to help next generation. Kids, they know that wherever they desire, they need to have clear mental image. They need to have balance, to positive inner state, and they need to accumulate công đức phước đức. They know that they need to develop benefits of source concept. Okay, then that kids will be able to achieve anything in life. Okay. And that means we can predict their causality, their cause and effect. We can predict their cause and effect, right? So, if when our kids were little, they know this knowledge, they have somewhere to rely on, somewhere to, then if we see anyone in this life have any problems, we can use the three reference system to trace back. Then they can be able to transform their life. So we understand the reasons why our root cause of life, where our root cause of life start from. So we have, so these three reference systems is the most valuable knowledge that we need to understand. And all the teachers in the writing group, writing teams, is also working days and nights to write a book about the 7 holistic worlds. Okay, and the book set that we have will be named the 3 reference systems, and we will not sell them. We will only give them to people. Okay. And our tham tưởng is that we go into send the set of book to 1 million people. Hopefully, 1% of people in this world understand that about the 7 holistic worlds. So when we have 1% of the population understand this, okay, 1% will have 99 other people, and eventually 50 years later, our country, Vietnam, everyone in Vietnam, okay, whatever they want to do, they will have clear mental image, they will have the balance positive inner state, and they will have the benefits of source concept, and eventually they will lighten up their wisdom, their meditation, their characters, their virtues, their competence, their physics and material, and we heading to enrich our holistic
wealth, 7 holistic wealth. Chúng ta sẽ cho ra So đời this year, within this year, the book set going to be và published. do quá tuyệt quý đi. And because of this knowledge is so valuable, so precious, Chỉ Việt Nam chúng ta mới có hiện tại. and it's only available in Vietnam. Tri thức này quá quý. So this valuable, precious knowledge is only worth to be gifted. Và chỉ cần chúng ta nhiều con người nhận được And này just need, thì chúng ta sẽ we need many people to receive this knowledge. That'd be easier, simpler for us to spread this knowledge to everyone. And from there, everyone will live a peaceful life. We only need one place to stand, one place to stand to be able to do everything else. Anh Trang dùng chữ play to stand nó cũng có định nghĩa, còn khi mà dùng cái câu là deliver á, thì nó lại different trong cái meaning á, cô Stephanie. Cái lever là cái đòn bẩy, còn cái này là thầy nói một cái điểm tựa. Cái đòn bẩy là một cái vật, còn cái điểm tựa là một cái hình ảnh trong tâm trí, một cái nơi để mình tựa vào. Mỗi người một bộ. Rồi sau đó các mentor master có mong muốn giúp đỡ ai thì họ sẽ từng bước in, và giá gốc của cái bản in đó là mình sẽ để giá gốc ra để in. Rồi sau đó thì có lọc một số cái nguồn để chúng ta tặng sách từ từ tầng mẫn. Thì Toàn nghĩ không đầy 2 năm thôi. Within 2 years, I'm thinking within 2 years, more and more people will be able to receive the values of the book set that has been written. Okay, and all the speaking class. Okay, it will be different things, but we need this set of book to transfer this knowledge to many generations. Because we want to have 1 million people to know about the 7 holistic wealth. And if 1% of the population receive this, then everyone will have the standards, the reference system to live, and the reference system to teach our kids. Then it will be a wonderful world. Is that okay, everyone? There's a people asking, there's a participant asking, if people don't chant to thấu hiểu nội tâm, can they understand this? The teacher says there will be a group of mentor and master help people to understand the knowledge in the book. The methods, the reading methods of receive and transfer reality will be introduced to everyone later on. And we're using that chant to redraw the reading map of our country. Okay, hold this image for me. Hold this image. Hold this image for me, please. About this. Hold this image in your head, in your mind. There's a participant raised his hand. Maybe he loved the ideas of having million people. Kính chào thầy và kính chào các anh chị. Rất biết ơn thầy khi đã tạo cho em cơ hội ạ. Thì khi thầy nhắc tới câu chuyện 1 triệu cuốn sách, em thấy The participant name Vô Bình Hằng. He said that when the teachers introduced about the set of book named Holistic Wealth, and he said that a person life can be changed through to
responds cái 8 cuốn two sách, ways, em nghĩ đôi khi nó and one of the way is through reading. gọi là cuốn kinh thánh So he imagines those set of books can be compared to the Bible. Nói vậy kỳ lắm. And our teacher says, no, don't say that is very unreasonable. Okay? If he keeps saying that, then the book might not be able to be published. Okay? We only have the reference, the standardized reference system. chưa có, Okay. và người Việt chúng ta mà may mắn được tiếp cận cái điều tuyệt vời này thì quá. He thinks that it's a good idea for Vietnamese people to access to this knowledge. And the teacher said that, no, people don't really understand it. Really. Okay. But the mentor master community will spread this knowledge, and this set of book will become precious Em cũng xin phép chia eventually. sẻ thầy